Hello guys, welcome you back to my English class. Now let's review your previous lesson. Bây giờ cô chào các em nha, chúng mình sẽ ôn tập lại nội dung bài học buổi trước nha. Are you ready to go? Alright, getting started. Open your book. Open your book. Open your book. Close your book. Close your book. Close your book. Close your book. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Hands down. Hands down. Hands down. Hands down. Okay. Now, let's try one more time. Các em luyện đọc lại một lần nữa nha. Open your book. Good job. Close your book. Well done. Hands up. Good. And hands down. Well done. Rất tốt. Bây giờ các em sẽ chuyển sang phần số 2 nhá. Listen and repeat. Các em nghe nhắc lại cho cô. Theo cô giáo trong đoạn CD nhá. 1. Hello, everyone. Hello, everyone. Hello, teacher. Hello, teacher. Tom, open your book. Tom, open your book. Yes, teacher. Yes, teacher. Two. How many books? How many books? I know. I know, I know. Hands up. Hands up. Yes, John. Yes, John. 10. 10. Correct. Correct. 3. Now, how many crayons? Now, how many crayons? Ooh, I know. Ooh, I know. No. Hands down, children. No, hands down, children. Nick, how many crayons? Nick, how many crayons? 5 crayons. 5 crayons. Very good, Nick. Very good, Nick. Ok, các em hãy tua video của cô giáo nhiều lần và chúng ta luyện đọc theo đoạn CD vừa rồi nhá. Ok. Bây giờ chúng mình sẽ nghe bài hát và đọc theo lời bài hát cho cô giáo nhé. C. Sing. Open your book. Open your book. Close your book. Close your book. Hands up. Hands up. Hands down. Hands down. Ok, again one more time. Lại một lần nữa nha các em. Open your book. Open your book. Close your book. Close your book. Hands up. Hands up. Hands down. Hands down. Ok, các em nhớ bật lại video nhiều lần và luyện đọc bài theo cô giáo nha. That's all for today. Bye bye guys. See you tomorrow.